Xin chào các bạn. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo của truyện Kiều. Từ câu 2165 đến câu 2288, Kiều gặp Tử Hải. Lần thâu gió mát trăng thanh, bỗng đâu có khách biên đình sang chơi. Râu hùm hàm én mày ngài, vai năm tấc rộng thân 10 thước cao. Đường đường một đấng anh hào, ôn quyền hơn sức lược thao gồm tài. Đội trời đạp đất ở đời, họ Tử tên Hải, bốn người Việt Đông. Giang hồ quen thú vẫy vùng, gươm đàn nửa gánh non sông một chèo. Qua chơi nghe tiếng nàng kiều, tấm lòng nhi nữ cũng siêu anh hùng. Tiếp danh đưa đến lầu hồng, hai bên cùng liếc, hai lòng cùng ưa. Từ rằng tâm phúc tương cờ, phải người trăng gió vật vờ hay sao? Bấy lâu nghe tiếng má đào, mắt xanh chẳng để ai vào có không? Một đời được mấy anh hùng, bỏ chi cá chậu chim lồng mà chơi. Nàng rằng người dạy quá lời, thân này còn dám xem ai làm thường. Chút riêng chọn đá thử vàng, biết đâu mà gửi can tràng vào đâu. Còn như vào trước ra sau, ai cho kén chọn vàng hau tại mình. Từ rằng lời nói hữu tình, khiến người lại nhớ câu Bình Nguyên Quân. Lại đây xem lại cho gần, phỏng tin được một vài phần hay không. Thưa rằng lượng cả bao rong, tấn dương được thấy mây rồng có phen. Rộng thương cỏ nội hoa hèn, chút thân bèo bọt dám phiền mai sau. Nghe lời vừa ý gật đầu, cười rằng chi kỷ trước sau mấy người. Khen cho con mắt tinh đời, anh hùng đoán giữa trần ai mới già. Một lời đã biết tên ta, quân chung nghìn tứ cũng là có nhau. Hai bên ý hợp tâm đầu, khi thân chẳng lọ là cầu mới thân. Ngỏ lời nói với băng nhân, tiền trăm lại cứ nguyên ngân phát hoàn. Buồng riêng sửa trốn thanh nhàn, đặt giường thất bảo vây màn bát tiên. Trai anh hùng gái thuyền quyên, phỉ nguyền sánh phượng đẹp duyên cưỡi rồng. Nửa năm hương lửa đương nồng, trượng phu thoát đã động lòng bốn phương. Trông vời trời bể mênh mang, thanh gươm yên ngựa lên đàng thẳng rong. Nàng rằng phận gái chữ tòng, chàng đi thiếp cũng quyết lòng xin đi. Từ rằng tâm phúc tương chi, sao chưa thoát khỏi nữ nhi thường tình. Bao giờ 10 vạn tinh binh, tiếng chiêng dậy đất bóng tinh rợp đường. Làm cho rõ mặt phi thường, bây giờ ta sẽ rước nàng nghi ra. Bằng nay 4 bể không nhà, theo càng thêm bận biết là đi đâu. Đành lòng chờ đó ít lâu, chảy chăng là 1 năm sau vội gì. Quyết lời dứt áo ra đi, cánh bằng tiện gió cất lìa dặm khơi. Nàng thì chiếc bóng song mai, đêm thâu đằng đẵng nhặt cài then mây. Sân rêu chẳng vẽ dấu dày, cỏ cao hơn thước liễu gầy vài phân. Đoái thương muôn dặm tử phần, hồn quê theo ngọn mây tần xa xa. Rót thay huyên cỗi xuân già, tấm lòng thương nhớ biết là có nguôi. Chốc là 10 mấy năm trời, còn ra khi đã ra mồi tóc xương. Tiếc thay chút nghĩa cũ càng, dẫu lìa ngõ ý còn vương tơ lòng. Duyên em dù nối chỉ hồng, may ra khi đã tay bồng tay mang. Tấc lòng cố quốc tha hương,
đường kia nỗi nọ ngổn ngang bời bời. Cánh hồng bay bổng tuyệt vời, đã mòn con mắt phương trời đăm đăm. Đêm ngày luống những âm thầm, lửa binh đâu đá ầm ầm một phương. Ngất trời sát khí mơ màng, đầy sông kình ngạc chật đường giáp binh. Người quen kẻ thuộc chung quanh, nhủ nàng hãy tạm lánh mình một nơi. Nàng rằng trước đã hẹn lời, dẫu trong nguy hiểm dám rời ước xưa. Còn đương dùng rắn ngẩn ngơ, mái ngoài đã thấy bóng cờ tiếng loa. Giáp binh kéo đến quanh nhà, đồng thanh cùng gửi nào là phu nhân. Hai bên 10 vị tướng quân, đặt gươm cởi giáp trước sân khấu đầu. Cung Nga thể nữ nối sau, rằng vâng lệnh chỉ rước trầu vu quy. Sẵn sàng phượng liễn loan nghi, hoa quan phấp phới hà y rỡ ràng. Dựng cờ nổi trống lên đàng, trúc tơ nổi trước kiệu vàng theo sau. Hỏa bài tiền lộ ruổi mau, nam đình nghe động trống trầu đại doanh. Kéo cờ lũy phát súng thành, từ công ra ngựa thân nghênh cửa ngoài. Rỡ mình là vẻ cân đai, hãy còn hàm én mày ngài như xưa. Cười rằng cá nước duyên ưa, nhớ lời nói những bao giờ hay không. Anh hùng mới biết anh hùng, rảy xem phỏng đã cam lòng ấy chưa. Nàng rằng chút phận ngây thơ, cũng may dây cáp được nhờ bóng cây. Đến bây giờ mới thấy đây, mà lòng đã chắc những ngày một hai. Cùng nhau trông mặt cả cười, gian tay về trốn trướng mai tự tình. Tiệc bày thưởng tướng khao binh, om thỏm chống trận rập rình nhạc quân. Vinh hoa bỏ lúc phong trần, chưa tình ngày lại thêm xuân một ngày.